Thanh Nhàn Godfall by Hồ Chí Minh Highway. Phước Sơn District. Quảng Nam Province. In the Sunlit Afternoon. Thác Thanh Nhàn bên đường Hồ Chí Minh ở huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam vào một buổi chiều không có nắng. Quýnh này đây, quên từ từ đó. Từ từ đi. Quay thắng nước là được xuống. Từ từ xuống. Quay đâu kìa. Thắng nước đẹp đi. Cầu cho đường Hồ Chí Minh, cầu cho đường Hồ Chí Minh đi ngang qua, gọi là cầu thác nước Godfall Bridge, Hồ Chí Minh Highway. Đây.